Anh em cũng biết là cách đây mấy trăm năm á, khi mà Isaac Newton ngồi ở dưới gốc cây táo á, thì quả táo rơi vào đầu ông và từ đó thì ông mới tìm hiểu và lấy làm ngạc nhiên tại sao quả táo nó không bay lên trên trời mà nó lại rớt xuống đất. Và từ đó thì ông đã đưa ra những định luật về lực hấp dẫn của trái đất. Lực hấp dẫn của trái đất thì vẫn ở đó thôi, nhưng mà Isaac Newton là người đã phát hiện ra và cho chúng ta rất nhiều phát kiến thú vị liên quan đến loại lực này. Nhưng mà vào năm 2024 thì cũng có một nhân vật, dĩ nhiên là không thể nào mà bằng Isaac Newton được, nhưng mà trong MotoGP thì nhân vật này cũng phải nói là hết sức là cộm cán và có rất nhiều kinh nghiệm, phải nói là 20 năm kinh nghiệm ở MotoGP. Và ông chính là tổng kiến trúc sư đã mang về rất nhiều thành công cho đội đua màu đỏ trong những năm trở lại đây. Hơn 10 năm dày công nghiên cứu, hơn 10 năm nằm gai nếm mật thì cuối cùng vào năm 2022 thì Gigi Dall'Igna cũng đã mang về quả ngọt đầu tiên cho Ducati với chức vô địch của Francesco Bagnaia, và từ đó chúng ta thấy là kỹ sư lão làng này đã trình làng rất nhiều phiên bản đẳng cấp cao của chiếc Desmo GP, càng ngày càng hoàn thiện hơn từ 22, 23 và đỉnh cao là mùa 2024 khi mà tất cả những chiến thắng của Ducati, không phải là tất cả, theo mình nhớ không phải là tất cả, vẫn có chiếc GP23 giành chiến thắng nữa, nhưng mà mùa 2024 thì chiếc GP24 là Bagnaia giành tới 11 chiến thắng, trong khi đó Martin giành tới 3 chiến thắng trên tổng số 22 trận đua. Và chiến thắng duy nhất không phải Ducati, đó là chiến thắng của Maverick Vinales ở Circuit of the America. Chiếc GP23 của Ducati vẫn làm mưa làm gió ở mùa giải năm ngoái. Và chiếc GP24 chính là đỉnh cao trí tuệ, đỉnh cao công nghệ và những gì tinh hoa nhất, tinh túy nhất của Ducati đã dày công nghiên cứu, dày công phát triển và dày công vun đắp trong một thập kỷ. Sau đó thì chiếc GP25 trình làng, nhưng mà chiếc xe này có vẻ như là giống như là một bước thụt lùi hơn là một bước tiến lên hoặc là hai bước tiến lên. Do đó là Gigi Dall'Igna đã thực hiện một nước đi, vào thời điểm mà thực hiện cái nước đi này là năm ăn năm thua. Không ai biết Marc Marquez sẽ thi đấu như thế nào trong màu áo của Ducati Lenovo Team với một chiếc xe hoàn toàn xa lạ. Nhưng mà sau một năm chạy cho Gresini Racing và làm quen với linh hồn, với bản chất, với tính cách, với tất tần tật những gì thuộc về Desmo GP, cụ thể ở đây là chiếc GP23, thì Ducati đã thực hiện một nước đi làm cho chúng ta cảm thấy rất là khó hiểu, và Ducati cũng nhận được rất là nhiều lời chỉ trích vào thời điểm đó. Nhưng mà bây giờ kết quả đã cho thấy là quyết định lúc đó của họ là hoàn toàn chính xác, không cần phải nói đâu xa, chỉ cần đem kết quả ra nói. 8 trên 12 chiến thắng GP, 11 trên 12 chiến thắng Sprint, cộng với đó là 381 điểm, cách người thứ hai tới 160 điểm, và chắc chắn năm nay sẽ là chức vô địch nằm trong tay của Ducati và Marc Marquez. Gigi Dall'Igna hiểu rằng chiếc GP25 sẽ không thể nào tốt hơn hoặc là hoàn thiện hơn được nữa so với chiếc GP24, cho nên là ông đã quyết định là mang về một tay đua có thể tạo nên sự khác biệt, có thể tạo nên kết quả cho dù chiếc xe vẫn đang ở trong giai đoạn hoàn thiện. Mình nói là chiếc GP24 là chiếc xe tiệm cận sự hoàn hảo, bằng chứng là Bagnaia đã rất là nhiều khó khăn khi mà xa rời chiếc xe yêu thích của mình. Linh hồn của hai chiếc xe thì về cơ bản cũng khá là giống nhau, nhưng mà có những chi tiết, những bộ phận hoặc là cách sắp xếp ở trên chiếc xe làm cho cảm giác hai chiếc xe hoàn toàn khác nhau. Bagnaia không thể nào thi đấu như cách mà anh thi đấu ở mùa 2024 được.
Mình nghĩ là Ducati cũng hiểu được điều này. Bagnaia có thể là một tay đua không giỏi thích nghi, nhưng mà họ nhìn thấy ở Marc Marquez trong màu áo của Repsol Honda trong chừng ấy năm thi đấu với một chiếc xe gọi là xe máy cày như thế thì vẫn vô địch, vẫn chiến thắng. Và kể từ khi mà cầm lái chiếc GP23 thì Marc Marquez đã có 3 chiến thắng và rất nhiều podium. Số điểm mà anh thu được ở Gresini Racing rất là nhiều và cuối mùa giải thì anh xếp thứ 3. Không ai nghĩ một tay đua chân ướt chân ráo cầm một chiếc xe hoàn toàn mới như thế lại có một thành tích tốt như vậy. Và khi mà nhìn vào dữ liệu Marc Marquez chạy ở Gresini Racing thì Gigi Dall'Igna và đội ngũ kỹ thuật viên của mình cũng có thể hiểu được là Marc Marquez có thể tạo nên sự khác biệt nếu mà chiếc xe gặp vấn đề. Trong mùa giải năm nay thì chúng ta cũng đã nhiều lần chứng kiến chuyện này. Chẳng hạn như là chuyện áp suất lốp này, rồi những cách mà Marc Marquez xử lý ở trên sân đua thì làm cho quyết định của Ducati là rất đúng. Những cái vụ mà liên quan đến áp suất lốp thì Marc Marquez xử lý rất là gọn gàng, cũng như là trong điều kiện trời mưa, sân trơn, bóng ướt thì Marc Marquez cũng xử lý hết sức là đẳng cấp và kinh nghiệm. Những điều này những tay đua còn lại của Ducati gần như là không thể nào sánh được so với tay đua số 93. Mỗi khi mà Marc Marquez ra sân thì Ducati biết chắc là họ sẽ có podium, họ sẽ có chiến thắng. Chứ không phải là thấp thỏm lo âu hôm nay mình sẽ có podium hay không, hôm nay mình sẽ có chiến thắng hay không, đội đua sẽ thi đấu như thế nào. Không có những chuyện đó. Mà bây giờ đối với Ducati, năm nay họ sẽ kê gối ngủ ngon giấc. Mùa hè này sẽ là một mùa hè rất tươi đẹp với Ducati nói chung và Marc Marquez nói riêng. Điều này cũng cho thấy được là tầm nhìn xa trông rộng của Gigi Dall'Igna trong việc chiêu mộ tay đua giỏi nhất để mà cầm lái chiếc xe của mình. Ông biết rằng chiếc GP24 sẽ không thể nào tốt hơn được nữa, sẽ không thể nào hoàn hảo hơn được nữa. Chiếc GP25 sẽ là một cuộc thử nghiệm ban đầu, một thử nghiệm cách mạng, một thử nghiệm mà Ducati không biết nó sẽ tốt hơn hay là nó xấu đi. Nhưng mà có Marc Marquez thì ông yên tâm hơn. Ông cảm thấy là tay đua số 93 có thể tạo nên sự khác biệt, có thể tạo nên một cái điều gì đó làm cho ông tập trung để mà phát triển chiếc GP25. Theo thời gian thì những hãng xe khác họ cũng sẽ rút ngắn cái khoảng cách với Ducati. Nên là Gigi Dall'Igna cũng không thể nào mà một mình mà chống lại biết bao nhiêu hãng xe như thế. Người ta có cái câu là mãnh hổ nan địch quần hồ đó. Một con hổ mạnh cũng không thể nào mà chống lại 4-5 con sói. Nhưng mà với Marc Marquez thì bây giờ Gigi Dall'Igna có thể nở một nụ cười rất là thoải mái, vui vẻ và tận hưởng kỳ nghỉ hè của mình. Marc Marquez đã biến những nỗi lo của Gigi Dall'Igna trở thành hư vô. Và tất nhiên rồi, Marc Marquez cũng nhận được sự đối xử hết sức là đặc biệt của Gigi. Anh em thấy là trong nhiều video sau cuộc đua thì hai người này ôm nhau rất là thân thiết. Và đó cũng là một mối quan hệ cho những điều tốt đẹp sắp đến.